là nước ăn được nhỉ. Đây chị nhỉ. Từ chỗ kia ra đây.
Khô này lắm, và giờ hai mình đi bẫy đi. Chị ui to thế. Chính sách xem nặng. Nặng đấy. Con này về nướng ăn được đấy nhỉ. đợi tí có than nữa nướng chị. Mọi người hết à? Có than rồi đấy. Có than rồi Nhung lấy cả ra nướng này.
Gà chín rồi, đi làm nước chấm đi. Chín rồi chị. Ừ.